Về thăm quê âm giữa ba dòng sông Cái Lương, nhìn lục bình trôi giữa ba ngà sông. Mà về Thủ Dầu Một nha em. Dạ em không biết à. Không biết luôn hả? Dạ. Trời đất ơi, nhìn cái mặt là biết không có đi đâu rồi, cho nên đâu có biết đường phải không? Nói nghe nè em, ở đây giữa đồng giữa ruộng em có thấy gì không? Dạ, dạ có. Có nghe gì không? Dạ có. Có luôn hả? Trời đất ơi. Rồi em,
nói nghe bây giờ. Bây giờ em nghe nè, phải không? Bây giờ tới anh nghe nè. Em nghe gió đồng bền bồng thênh thang, thiên đất dòng là bằng lâu la. Sáng nay nắng ấm trời êm, đồng xanh là xanh sắc la. Mắt em hay sắc trời tan tình, tan tình, tình tan. Tan tan tình là bình tĩnh tan. Ở đâu anh đến có một mình, chẳng quen mà không biết sao nhìn sao người ta. Tan tình, tan tình, tình tan. Cô em ơi, anh đâu có dám đi ngang về tắt mà không có hỏi chủ. May là nhờ cái anh mặc áo xanh xanh này nè, anh điềm chỉ, cho nên anh mới nhìn kỹ coi có phải em không. Vậy đâu, anh nhìn kỹ coi có phải em không. Công nhận, công nhận, đi tứ đậu mà mặc đồ giống công chúa quá trời quá đất luôn vậy nè. Có đôi mắt nhung thâm thấp trung trung, mà nhiều chiến công ngang tầm dũng sĩ. Giờ tan mặt em hiền như bông bưởi đang nở trong vườn. Em ơi, chỉ hạnh năm trước tương thở như em dáng dị bình thường. Dạ anh ơi, anh ở sông Tiền hay sông Hậu? Dạ tôi ở Thủ Dầu Một. Xin lỗi, anh thứ mấy à? Dạ tôi thứ ba, còn cô? Sáu. Cô sáu. Anh ba nghe chúng em thiệt, nói cho vui vậy anh ba. Mấy lâu nay văn kỳ thanh bất kiến kỳ hình, để gặp cô sáu là tôi mê liền. Anh nói thiệt không? Tôi mê đất mê người, mê luôn nụ cười và giọng hò mái dài của ai? Dạ, của ai? Của bà má bay. Thời ơi, cô sáu. Cô sáu tưới đậu đi nghe, tôi đi vô nước cái coi. Lỗi anh ba, đừng giận nha. Con gái Mỹ Hạnh hay nói thiệt tình vậy đó anh ba. Phải không mà nghe, hồi nãy giờ hỏi có mấy câu mà từ bữa cãi xảy qua bữa cà hoài vậy sáu em. Nói đi em. Anh ơi, con gái bạn em thiệt thà như đêm. Anh ba gieo làm gì biên quán cho thêm buồn. Cô sáu à, gì nói chơi có chút xíu mà sao cô giận cô hờn. Anh muốn hỏi em có chuyện thăm canh lung vụ, cây lúa trồng đậu trồng cà có tốt không vậy mà. Vậy anh nói nghe. Nói đi. Đánh sông bê cút quê nhau, vàng mớ ruộng lúa qua màu giờ lan. Thầm hạnh phúc hồng quê em, ai trời đôi đất cho đón đêm. Sao? Dạ. Thấy cô sáu ước mơ cái tự nhiên tôi cũng muốn ước. Tôi cũng muốn ước mơ luôn vậy đó. Cô sáu. Dạ. Mai mốt tôi về gần gần cô sáu, tôi mua miếng đất cho nó rộng rộng rồi tôi trồng sao đũa cho dê năng được không? Ý em đang chờ vậy đó. Phải không? Trời đất ơi, hết hồn à. Nhớ hứa à nghe. Dạ em. Cô sáu. Dạ. Men đất dài đường cài như son, cô má hồng mà lòng keo sơn. Gió đưa gió đầy mầm lên, đừng khen em mắc cỡ, tính em là hai mắt đền. Tan tình, tan tình là tình tan. Tan tính tình là tình tính tan. Gái như em đây khó tìm, khéo tay cái mà dung bón. Thiều viền trời xanh tạc tình. Dạ tan tình cái tôi gặp cô sáu. Trời đất ơi, bữa nay thấy cô sáu hình như lanh hơn cái bữa rồi đó. Dạ đúng rồi, em đối phó với anh riết rồi, các em quen luôn. Phải không? Giống như uống thuốc mà cho có chất đề kháng vậy đó, phải không? Tan tình, tan tình, tình tan. Sao cô sáu cười vậy cô sáu? Anh ba. Gì vậy em? Đừng khen
mà má em bà rầy bà quơ. Ủa anh khen chứ đâu có chê đâu mà quở. Gặp anh đây giữa đường giữa ngõ, nếu anh hỏi mà không nói thì sợ anh bảo con nhỏ hay làm le. Không có đâu. Còn ở đây nói với anh ba cho tình hết ghẻ thì chắc em phải trở vô nấu bữa cơm chiều. Vậy em ra vô nhà chơi nha, tôi sống ruộng đậu em về. Cô Sáu à, tôi thấy cô Sáu tính vậy hình như nó không gọn lắm cô Sáu ơi. Chứ làm sao anh ba, không lẽ em trở vô nhà để tiếp chuyện cho anh cho hết bữa sáng này làm sao? Bây giờ cô Sáu cho tôi ở đây tưới đậu phụ cô cho nó nổi nước lên được không cô Sáu? Ý anh ba, sao anh nói gì mà mãi không hiểu gì hết à? Không hiểu hả? Tôi để em đi tưới đậu kéo trưa rồi. Trời đất ơi, cô Sáu ơi. Cô Sáu tưới sao mà cô Sáu nhổ hết rò cô ta cô Sáu. Nhưng mà không sao, nó không có rò này thì mình trồng lại rò khác. Nghe cô Sáu ăn đừng, không sao đâu, để đó tôi lo cho. Cô Sáu ơi, anh hỏi em vài câu á thì nó cũng không có làm lâu đôi chút. Bỏ cái chuyện tăng gia sản xuất thì một lúc tôi cũng xong mà phải không sao? Đi đâu có được, má em nó la chết nè. Chuyện em làm ruộng em hiểu. Ở đây nói chuyện với anh ba hoài à, chắc đâu cả dưa thuốc nó chết theo anh ba ơi. Bà con lấy hạnh sẽ chi cười em bỏ qua màu. Nó cô gì đừng nói chuyện với trai cha bùi. Tuổi trẻ chung em là phải làm cho quê hương này đổi mới, làng xóm em vui nó mãi muôn đời. Lời cô lại nuôi sông xanh trong đôi mắt xanh trong lòng này. Nhà nông thiệt lắm anh ba ơi, để sao nói vậy anh đừng cười chi em. Hết hồn, hết hồn. Đủ rò rồi tôi tưởng.